nhận biết về vấn đề tình dục thì sớm á, là lúc mình dậy thì đó em. Vậy là không sớm mà em. Cũng là vậy. Lên trên mạng á, mình xem đúng không bố? Hôm nay tôi tội tí. Nếu như mà bể ra thì con mình nó sẽ đi tù. Chứ người khác là có khi là lôi con ra đập một trận chứ. Thực sự là nói là mình lúc đó mình sốc thật chứ. Đúng rồi. Thì mình nói với mẹ mình ấy, mình thấy biểu cảm của mẹ mình ngại, nên mình kỳ quá à. Bạn bắt đầu nhận biết về tình dục khi nào? Con nhận biết được tình dục khá sớm, đối mọi người mấy tuổi? Chắc 12 tuổi. Cấp 2. Thì con nói khá sớm thì chắc là mẫu giáo rồi. Đúng rồi, 4 tuổi. Biết luôn, vì chị con kể thì chị con đâu có lọc ra được cái gì nên kể cho em gái đâu. Cái xong rồi cái biết được cái gì cứ kể hết luôn. Không biết là so với các bạn là sớm hay muộn, nhưng mà hồi đại học thì mình mới biết. Mẹ mình, ba mình xài điện thoại đập đá, nên là mình cũng không có xài điện thoại hồi nhỏ. Lên đại học mình mới xài, nên mình không có tiếp cận công nghệ sớm. Với chú thì lúc đó là khoảng học lớp 7, lớp 8 gì thôi. Thì vô lớp thì cũng như là cũng trò chuyện với bạn bè, có mấy đứa bạn thân. Thì từ đó là mình bắt đầu biết. Cũng giống như chú đây, mình học cấp 2 rồi tự nhiên bạn bè hay ghép đôi đó, chọc ghẹo này nọ kia thì mình cảm giác thấy cũng thích cái bạn đó. Trong sáng phải không ạ? Dạ. Anh biết nhận biết về vấn đề tình dục thì sớm á, là lúc mình dậy thì đó em. Vậy là không sớm mà em. Cũng là vậy. Lúc dậy thì á, mình tò mò phải không? Nhiều lúc mình lên trên mạng á, mình xem nhiều khi sợ bố biết thì ngại với bố, đúng không bố? Hôm nay tôi tội tí. Ba mẹ và bạn có bao giờ trao đổi về vấn đề này? Hai bố con thì cũng trao đổi. Tại vì hai bố con thì ai bắt đầu trước? Đôi khi anh bắt trước. trao đổi một cách rất là cởi mở. Giờ lớn rồi, biết rồi. Cái vấn đề nó thoáng hơn hồi xưa. Như thật ra tôi thấy có nhiều gia đình đó, cái vấn đề đó là khi mà cha mẹ nói chuyện với con cái á, nó không có cởi mở được với nhau, đó là đâu để mà Gia đình họ sống hiện đại. thật là gia đình của mình cũng vậy. Thật ra là đúng là lúc đó mình cũng không có nhiều cái kiến thức để mà mình chỉ dạy cho con, bởi vì theo quan điểm của mình á, mình khi mà mình dạy, mình giáo dục cho con về giới tính thì mình phải nói cho rõ ràng. Còn nếu mà mình mập mờ, mình không rõ ràng á thì mình lại nghĩ sợ là vẽ đường cho hươu chạy mà chạy tầm bậy nữa. Đang tính nói câu đó. Có nhiều gia đình họ lại né tránh nữa kìa. Né tránh mà còn có khi là còn chịu nắng đó đó. Đúng rồi. Đó. Bạn nhớ có một lần đó là lúc đó mẹ học cấp 2, ở trong cái tủ sách ở nhà mình đó là có cái quyển sách mà nói về cơ thể nam nữ này nọ kia đó. Thì cậu Năm mới thấy mẹ đọc cái quyển sách đó. Cậu Năm la mẹ quá chừng luôn, cái xong cậu Năm đốt luôn quyển sách luôn, xé đốt luôn. Bạn nghĩ giáo dục tình dục có cần thiết trong gia đình và trường học không? Thật ra thì hôm vừa rồi mình có đọc một cái bài báo á, thì những cái thầy cô giáo mà phụ trách về cái môn đó thì đến bây giờ đó là họ rất là khó nói, không biết là nói bằng cách nào để cho các học sinh hiểu. Tại hồi xưa con có nhớ vậy nè, mấy cái bạn nam quậy lắm, cứ mỗi lần nói tới cái đó mà cười, mấy bạn nói tụng rồi tùm lum tà la, cũng khó cho mấy cô lắm, mà là mấy thầy thì ra là theo chú thì nếu mà trong nhà trường thì nên là ví dụ thầy sẽ hướng dẫn cho các bạn nam, dạ đúng. cô giáo sẽ hướng dẫn cho các bạn nữ, thì dễ nói chuyện hơn. Thấy gia đình sẽ đúng rồi. Được sát sao con cái, bố mẹ chia sẻ. Còn nhà trường nhiều lúc nhiều học sinh quá, xong rồi không có giáo dục kỹ được. Thì đúng rồi, đó là con cái là tất cả của bố mẹ, thì là bố mẹ sẽ hướng dẫn con. Như chú thấy á, là những năm gần đây các bà mẹ hay là các ông bố, nhưng mà thường là các bà mẹ quan tâm nhiều và nói nhiều hơn cho các con gái, bởi vì sau này nhất là những cái vụ mà xâm hại tình dục trẻ em, cho nên là rất nhiều gia đình hướng dẫn và chỉ cho con gái biết là không cho tất cả những người nào không phải là gia đình, không phải là ba mẹ đụng chạm vào cơ thể. Ra là con nghĩ là cả nam lẫn nữ luôn, đó là cái điều con muốn nói là có một thời gian á, con cảm thấy là cái việc nựng cục quý của các bé trai á nó hơi kỳ, nhưng mà con thấy mọi người cảm thấy điều đó là bình thường, con cũng không có nói. Nhưng mà con cảm giác như là nếu mà làm vậy á, thì sau này mấy bé sẽ không nhận ra được là mình đang bị xâm hại tình dục hay sao. Bạn tìm thấy bao cao su trong cặp của con hoặc em mình khi em chưa đủ tuổi quan hệ, bạn sẽ phản ứng như thế nào? Lúc đấy thì khi mà bị phát hiện ấy thì thường là mấy bé sẽ rất là lo sợ, nên là lúc đấy mình phải bình tĩnh và trấn an mấy bé trước. Con có tìm hiểu vấn đề đấy là tốt.
cũng tới tuổi rồi nên tìm hiểu. Nhưng mà mẹ sẽ trao đổi thêm với con về vấn đề này vào nửa ngày hoặc một ngày để cho bé bình tĩnh lại rồi mới nói. Con thấy điều đầu tiên là tốt là chưa gì nó đã biết đến bao cao su là tốt, là đỡ con phải dạy nó về phần đó. Nhưng mà con phải dạy lại với nó là nó chưa có đủ tuổi và em đang định quan hệ với ai, có phải là cái chú nào đó trên mạng ruồng quớn em hay là sao hay không, thì con phải xử lý luôn cái người đó nữa. Khi mà cháu nó học cấp 3 đi nha, chú không thấy. Giấu kỹ Cho quá. nên là thấy được. Đó là thực tế thì không thấy, nhưng mà nếu thấy á, trước hết thì cũng như con nói, cháu nó biết như vậy là cháu đã biết đề phòng cho bạn gái. Đó cũng là một cái tốt. Từ đó cái mình mới hỏi thăm, thì đấy, thì để nói rõ cháu là cái tuổi của các bạn nữ được phép quan hệ tình dục. Chứ nếu mà quan hệ sớm quá là con sẽ là người mang tội, con sẽ chịu trách nhiệm cho pháp luật đó. Bạn sẽ làm gì khi con hoặc con em của mình có con ngoài ý muốn? Nếu như hai cháu tiến tới hôn nhân thì việc đó rất là dễ rồi, thì hai gia đình sẽ tiến hành để tổ chức lễ cưới cho hai cháu. Còn ví dụ như hai cháu vì lý do gì đó, nếu mà hai cháu quyết định là không tiến tới hôn nhân với văn hóa của gia đình thì sẽ nói cháu và cả cháu gái bên kia nữa là giữ em bé. Con hỏi ví dụ mà con có con trước tuổi 18 thì làm sao? Chưa đến tuổi trưởng thành. Thì chưa nó có một cái là nếu như mà bẻ ra thì con mình sẽ đi tù. Cho nên là mình sẽ khéo và mình trò chuyện với bên kia để cố gắng là giữ cháu. Với cháu thú thật với bố thì trước 18 không đã làm được lỡ bước rồi. Dạ chắc có con rơi rụng biết thôi chứ chưa. Chú nói vì gia đình mình có điều kiện để đón chào thêm một thành viên mới. Trường hợp mình không có điều kiện để nuôi thêm thì chú có chắc chắn là mình sẽ nói mình sẽ nuôi, mình sẽ nhận bé đó không? Đứa bé nó hoàn toàn nó không có tội, cho nên là việc phá và hủy hoại một cái sinh linh với một người theo đạo Thiên Chúa thì đó là một tội lỗi. Thứ hai nữa là cái việc hủy hoại các cháu bé quá sớm thì cái người mẹ đó nó cũng sẽ ảnh hưởng đến sức khỏe. Cho nên là nếu như trong cái điều kiện lúc đó là ông bà đi ha, là không có điều kiện khá giả, nhưng chú sẽ nói với con chú là đó là con của con phải có trách nhiệm và con phải làm việc phải để lo cho cháu. Đúng là khi đốn là phải vác, khi là mình yêu thương người đó rồi mình quan hệ với người đó xong mình phải lấy người ta, mình phải có trách nhiệm. Mình anh đang nói vậy vì có cha không có thì như lúc nãy có nói bỏ đứa bé đó về sau không gia biết đình về anh sau là quá đạo đức rồi. Còn bây giờ ngoài đường ngoài xã hội là toàn là quốc cố gắng là thuyết phục nghiệp quật Rút cho lẹ. là con chết. Đúng. Con nghĩ nếu mà sau này con có con á, mà nó có bị vậy á thì con sẽ coi lại bản thân con trước là hồi đó giờ có quên dạy nó hay không. Nếu mà quên dạy con sẽ xin lỗi nó trước. Rồi nếu mà dạy rồi mà vẫn vậy con sẽ có chửi, con sẽ có chửi. Tại vì ảnh không nghe lời, không bao giờ con cũng bị liên lụy luôn. Nếu mà con bị dưới tuổi mà có thai, thật sự mẹ sẽ giải quyết như thế nào? Thì đầu tiên á, mẹ là phải là người giữ bình tĩnh trước. Bởi vì lúc đó con đang hoang mang, lo sợ này nọ, khi mà mình á lại về mình la mắng hay là tại sao lại con lại làm như vậy, thế này thế kia thế nọ, thì con lại càng bị hoang mang hơn nữa. Mà nếu như cái người bạn của con mà thương yêu con thì mẹ không nói. Nếu như người bạn đó nghe thấy là chạy mất tiêu rồi thì con đã đang buồn rồi, mà mẹ lại càng như vậy nữa thì thôi rồi coi như mà mình đẩy con mình đi vô cái bước đường cùng rồi. Chờ con nghĩ là nói dễ vậy thôi. Chứ người khác là có khi là lôi con ra đập một trận chứ. Thực sự là phải nói là mình lúc đó mình sốc thật chứ. Lúc đó mình sốc mà mình cũng tức giận chứ. Nhưng mà mình phải giữ bình tĩnh, bởi vì sao? Vì con mình nó đang rơi vào cái trường hợp không có mong muốn. Khuyên bảo con những gì thì có thể là mẹ sẽ đưa con đến bác sĩ. Bác sĩ sẽ tư vấn con là với cái sức khỏe của con thì con có thể giữ thai hay không. Và cái điều mẹ mong muốn là mẹ vẫn muốn giữ mà. Bởi vì mẹ cũng không có muốn cái chuyện mà mình lỡ rồi thì mình đi giải quyết cho nó xong để khỏi có ai biết, khỏi cái này nọ, thì mình coi như là mình cái hướng đó nó sẽ dễ dàng để sống trong xã hội. Thì đó chỉ trích khi mình có con, có một số người họ sợ chỉ trích đó. Đó là những cái năm tháng trước rất là ấy. Ví dụ như kêu không có chồng, không có con là mang tiếng cả một cái dòng họ, cả một cái khu phố. Thì dù như thế nào đi chăng nữa mình sẽ có trách nhiệm với con.
Tuy là mình không biết nhưng mà không thể nói là không biết nữa. Mình phải có trách nhiệm và cái đấy là cái bổn phận của mình. Và mình vẫn tin là một người phụ nữ mà có con, chấp nhận nuôi con và có giá trị thì rất nhiều người đàn ông theo đuổi và yêu mến và sẽ là một người phụ nữ hạnh phúc. Đúng. Dạ, tới cái tiệc ăn mà mình còn sợ thiếu nữa. Con cầm cái cặp vạch xe nói là năm lớp 12 con đã có một chiếc xì lăng rồi đi. Đi coi máy bay rồi đi trực thăng, mình nghĩ là cái này chắc ai cũng vậy. Ba mẹ nhìn nhận em là em phải thay bay. Mỗi lần cái lộn em trốn xuống toilet em khóc mà con này giàu còn sướng hơn. Sướng là sướng, còn hạnh phúc là khác. Đúng rồi, lúc này là sướng rồi đó. Đúng.